Các bạn ơi, có ba chú heo con đều ngộ nghĩnh đáng yêu. Nhưng chú heo cả và chú heo thứ hai vì không suy nghĩ chín chắn và lựa chọn cho mình những phương án tốt nhất nên đã bị chó sói ăn thịt đấy. Còn chú heo út ít tuy bé bỏng nhưng đã lựa chọn được cho mình một phương án tốt nhất, lại còn thông minh, xử lý được những tình huống nguy hiểm khi gặp chó sói, nên chú heo con đã chiến thắng chó sói hung ác đấy. Nghe chuyện ba chú heo con sau đây, các bạn sẽ thấy heo út thông minh như thế nào nhé. Ngày xưa có một bà mẹ heo sinh được ba chú heo con. Ba chú heo này rất hay ăn nên chóng lớn. Khi thấy những đứa con của mình đã lớn, bà mẹ heo nói với ba chú heo rằng: các con giờ đã lớn cả rồi, không còn bé bỏng như ngày xưa nữa. Giờ đã đến lúc các con phải ra đi. Các con phải tự xây cho mình mỗi đứa một căn nhà. Nhưng các con phải xây cho cẩn thận, đừng để chó sói nó vào ăn thịt đấy. Ba chú heo con bắt đầu lên đường. Các chú tự bảo nhau rằng ba anh em mình phải xây cẩn thận, đừng để cho chó sói vào ăn thịt nhé. Đi được một đoạn đường thì ba chú heo gặp một bác nông dân vai vác một bó rơm to. Ba chú heo đứng lại chào bác nông dân. Chú heo cả liền nói với bác nông dân: bác nông dân ơi, bác cho cháu bó rơm này nhé, cháu sẽ tự làm cho mình một ngôi nhà bằng rơm. Bác nông dân vui vẻ trả lời: cháu định làm ngôi nhà bằng rơm thật hay sao cậu bé? Được thôi, ta sẽ cho cháu cả bó rơm này. Chú heo cả vui mừng đón lấy bó rơm của bác nông dân và dựng một ngôi nhà bằng rơm. Dựng xong chú nói: giờ ta đã có ngôi nhà bằng rơm để ở, chó sói không bao giờ bắt được ta để ăn thịt nữa. Chú heo thứ hai nói: em sẽ tự mình làm cho mình một ngôi nhà chắc chắn hơn ngôi nhà bằng rơm của anh. Chú heo út cũng nói: em cũng vậy, ngôi nhà bằng rơm của anh mong manh lắm, không thể chống lại được cơn gió lớn. Em sẽ làm cho mình một ngôi nhà thật chắc chắn. Chú heo thứ hai và chú heo út tiếp tục lên đường. Còn chú heo cả thì ở lại ngôi nhà bằng rơm. Đi được một đoạn đường thì chú heo thứ hai gặp một bác tiều phu đang vác trên mình một bó cành cây lớn. Chú heo thứ hai liền nói với bác tiều phu: bác tiều phu ơi, bác cho cháu bó cây này nhé, cháu muốn làm cho mình một ngôi nhà bằng cành cây. Bác tiều phu mỉm cười và nói: được thôi cậu bé, bác sẽ cho cháu số cành cây này nếu cháu dựng cho mình được ngôi nhà thử xem thế nào. Được bác tiều phu cho hết số cành cây, chú heo thứ hai liền dựng cho mình một ngôi nhà bằng cành cây. Dựng xong chú nói: ngôi nhà bằng cành cây của mình trông cũng chắc chắn hơn ngôi nhà bằng rơm của anh cả đấy chứ nhỉ. Giờ thì không còn con chó sói nào mà ăn thịt được ta nữa. Chú heo út lại nói: em sẽ dựng cho mình một ngôi nhà vững chãi hơn ngôi nhà bằng cành cây của anh. Thế là chú heo út tiếp tục lên đường. Còn chú heo thứ hai thì ở lại ngôi nhà mà chú vừa làm xong bằng cành cây. Đi được một quãng đường, chú heo út gặp một bác thợ xây đang kéo trên xe rất nhiều gạch. Chú heo út đứng lại và chào bác rồi nói: bác thợ xây ơi, bác có thể cho cháu một số gạch được không? Cháu sẽ xây cho mình một ngôi nhà bằng gạch. Được thôi chú bé. Rồi bác ấy cho chú heo con một số gạch. Thế là chú heo con tự mình cần cù kiên nhẫn xây ngôi nhà bằng gạch. Mất rất nhiều thời gian mới hoàn thành, nhưng chú vẫn kiên trì
Và cuối cùng chú đã xây cho mình được một ngôi nhà bằng gạch chắc chắn. Chú heo út rất hài lòng với căn nhà của mình. Chú nghĩ, bây giờ chó sói sẽ không bao giờ vào bắt và ăn thịt được ta. Hôm sau, có một con chó sói xuất hiện trên đường. Nó đi đến ngôi nhà bằng rơm của chú heo cả. Khi trông thấy chó sói, chú heo cả vội vàng chạy vào nhà và đóng cửa lại. Chó sói đến gõ cửa và nói, này heo con, mở cửa cho ta. Không, chú heo cả nói, ta đã thề, ta không để cho mi vào. Được, ta bực mình rồi đấy, ta sẽ thổi tung căn nhà của ngươi lên. Chó sói gầm gừ và nói. Nó thổi và nó cứ tiếp tục thổi. Ngôi nhà bằng rơm sập xuống. Chó sói chạy đến ăn liền chú heo cả một cách dễ dàng. Hôm sau chó sói lại đi dọc theo con đường xa hơn. Nó đến ngôi nhà bằng cành cây của chú heo thứ hai. Chú heo thứ hai vừa trông thấy chó sói liền chạy vào nhà đóng cửa lại. Chó sói đến gõ cửa và nói, này heo con, hãy mở cửa ra. Không, heo con thứ hai liền nói, ta đã thề, ta không để cho mi vào. Được rồi, ta bực mình rồi đó, ta sẽ thổi tung ngôi nhà của ngươi lên. Chó sói gầm gừ. Nói rồi nó thổi và nó thổi mạnh hơn. Ngôi nhà bằng cây sập xuống. Chó sói chạy đến ăn thịt chú heo thứ hai. Rồi hôm sau lại dọc con đường đó, chó sói đi xa hơn nữa. Nó thấy một ngôi nhà bằng gạch của chú heo út. Chú heo út trông thấy chó sói liền chạy vào nhà đóng cửa lại. Chó sói đến gõ cửa và nói, này heo con, mở cửa cho ta. Không, chú heo con nói, ta đã thề, ta không để cho mi vào. Được rồi, ta bực mình rồi đó. Chó sói nói rồi ra sức thổi mạnh nữa. Nhưng căn nhà bằng gạch thật chắc, không hề sập ngã. Chó sói giận quá, nhưng nó giả vờ như không có chuyện gì xảy ra. Nó liền nghĩ, heo con này rất thông minh, nếu mình muốn bắt nó thì mình phải giả vờ thân thiện mới được. Nghĩ thế nên chó sói liền nói, này heo con, lúc 6 giờ sáng ngày mai tôi sẽ dẫn bạn đến trang trại của ông Smith. Chúng ta sẽ lấy củ cải tươi ngon cho bữa tối. Wow, tốt quá, heo con nói. Nhưng chú heo út rất thông minh. Chú biết rõ chó sói chỉ muốn ăn thịt mình thôi. Nên sáng hôm sau, heo út khởi hành đến trang trại của ông Smith từ lúc 5 giờ sáng. Chú lấy đầy giỏ củ cải và hối hả quay về nhà mình trước 6 giờ. Đúng 6 giờ chó sói đến gõ cửa nhà chú heo. Bạn đã chuẩn bị chưa, heo con? Nó nói, wow, tôi đã đến cánh đồng của ông Smith rồi, chó sói. Heo con nói, tôi đã lấy được đầy giỏ củ cải rồi, đang nấu bữa ăn tối đây. Chó sói giận quá, nhưng vẫn tiếp tục giả vờ. Sau đó chó sói nói tiếp, vậy sáng ngày mai bạn chuẩn bị. Lúc 5 giờ tôi sẽ đến dẫn bạn đến cây táo nhà ông Brown. Chúng ta sẽ hái những quả táo tươi ngon. Wow, tốt quá, heo con nói. Sáng hôm sau, chú heo con lên đường từ lúc 4 giờ. Chú tìm được cây táo và trèo lên trên cây táo. Đang lúc trèo lên cây táo thì bỗng chó sói đã xuất hiện. Chú heo con sợ quá, nhưng chú cũng bình tĩnh nói với chó sói, đây là quả táo ngon nhất. Ông sói, tôi sẽ ném cho ông một trái nhá. Chú ném xuống một quả táo lăn tròn cách xa con đường. Chó sói chạy theo và nhặt. Chú heo con liền leo xuống. Chú chạy một mạch về nhà và đóng cửa lại. Chó sói vô cùng giận dữ, nhưng vẫn giả vờ bình thường. Nó đi đến căn nhà của chú heo con và gõ cửa. Này heo con, nếu bạn chuẩn bị sẵn sàng,
4 giờ chiều ngày mai tôi sẽ dẫn bạn đi hội chợ. Chúng ta sẽ rất là vui với những trò đánh đu, cưỡi ngựa xoay vòng. Wow, tốt quá, heo con nói. Nhưng ngày mai lúc 2 giờ trưa, chú heo con đã đi đến hội chợ. Chú vô cùng thích thú với những trò chơi đánh đu và cưỡi ngựa xoay vòng. Sau đó chú heo con mua một chiếc thùng đựng bơ. Cái thùng trông giống như một thùng rượu lớn. Chú heo con trở về nhà, trông thấy chó sói từ đằng xa. Chú sợ quá, liền nhảy vào thùng bơ. Rồi thùng bơ bắt đầu lăn tròn xuống dưới đồi. Càng lúc thùng bơ càng lăn nhanh, nó húc vào chó sói ngã nhào. Chó sói ngớ ngẩn, không biết cái gì đã húc vào mình. Nó sợ quá liền chạy, bán sống bán chết. Chú heo con nhảy ra khỏi thùng đựng bơ và vác thùng về nhà. Hôm sau, chó sói đến nhà heo con gõ cửa và nói: Bạn heo ơi, tôi không đi được hội chợ hôm qua. Chào ôi, có cái gì đó to lắm lăn từ trên đồi xuống và húc vào tôi. Heo con bèn cười và nói: Ha ha, tôi đó, tôi ở trong thùng bơ đó. Chó sói lên cơn giận, gầm gừ: Này heo con, ta sẽ ăn thịt bị. Ta sẽ leo lên ống khói và xuống bắt mi làm một bữa. Heo con nghe vậy cũng hoảng sợ, nhưng chú cố bình tĩnh và nghĩ ra một cách. Chú đặt lên trên bếp lửa một nồi nước to, đun sôi lên. Chó sói leo lên trên mái nhà, chui xuống ống khói. Đến gần đoạn cuối, heo con mở nắp nồi nước ra. Thế là chó sói bị bỏng, lăn quẹo vào nồi nước. Rồi chó sói rát quá, bỏng quá, chạy thục mạng, cũng tìm được một lối thoát. Từ đó trở đi, chó sói không bao giờ còn dám quay trở lại nữa. Thế là heo con đã chiến thắng chó sói rồi. Hoan hô bạn heo con!